ba chú thỏ nhà thỏ ở bìa rừng một hôm thỏ mẹ bảo mẹ đi vắng các con ở nhà phải đóng chặt cửa khi mẹ về mẹ sẽ hát thỏ con ngoan ngoãn màu mở cửa ra thì các con mở cửa ba chú thỏ con đồng thanh đáp vâng ạ sói nấp sau nhà nghe thấy nó nghĩ mình sắp có bữa trưa ngon lành thỏ mẹ vừa đi sói chạy tới gõ cửa giả giọng thỏ mẹ Thỏ con ngoan ngoãn. Thỏ út reo, mẹ về. Thỏ anh bảo, không phải tiếng mẹ. Sói đập cửa kêu, mở cửa. Thỏ anh bảo, chó sói đấy, cứ bình tĩnh, anh cài cửa chắc rồi. Bỗng không nghe sói đập cửa nữa, thỏ anh ghé tay sát cửa, nghe tiếng chân sói chạy xa dần. Và cậu nghe cả tiếng chân bác voi ùn hụt. Rồi thỏ anh nghe tiếng mẹ, thỏ con ngoan ngoãn, mau mở cửa ra. À, đúng là mẹ rồi. Cả ba chạy ra mở cửa, rồi kể chuyện sói. Thỏ mẹ khen và dặn. Mẹ không thể luôn luôn ở bên các con. Các con cần biết tự bảo vệ mình. Ba chú thỏ Nhà thỏ ở bia rừng. Một hôm, thỏ mẹ bảo. Mẹ đi vắng, các con ở nhà phải đóng chặt cửa. Khi mẹ về, Mẹ sẽ hát, thỏ con ngoan ngoãn, mau mở cửa ra. Thì các con mở cửa. Ba chú thỏ con đồng thanh đáp, vâng ạ. Sói nấp sau nhà, nghe thấy, nó nghĩ mình sắp có bữa trưa ngon lành. Thỏ mẹ vừa đi, sói chạy tới gõ cửa, giả giọng thỏ mẹ. Thỏ con ngoan ngoãn. Thỏ út reo, mẹ về. Thỏ anh bảo, không phải tiếng mẹ. Sói đập cửa kêu mở cửa. Thỏ anh bảo, chó sói đấy, cứ bình tĩnh, anh cài cửa chắc rồi. Bỗng không nghe sói đập cửa nữa, thỏ anh ghé tay sát cửa, nghe tiếng chân sói chạy xa dần. Và cậu nghe cả tiếng chân bác voi ùn hụt. Rồi thỏ anh nghe tiếng mẹ, thỏ con ngoan ngoãn, mau mở cửa ra. À, đúng là mẹ rồi, cả ba chạy ra mở cửa, rồi kể chuyện sói. Thỏ mẹ khen và dặn mẹ không thể luôn luôn ở bên các con các con cần biết tự bảo vệ mình